trăng mờ trăng tỏ, sao bay sao vừa. Gieo chi sầu đau gió bão, lỡ mai trả lại nước mắt thương đau. Dù rằng số kiếp long đong, nhưng lòng vẫn rõ đục trong dưới đầy. Bên nhau vượt qua từng cơn vất vả, có nhau đêm ngày muối mặn gừng cay. Cuộc đời mong manh dòng đời xoay nhanh, giàu nghèo xin chớ đo lường. Một đời phong ba, một đời đi qua, ngậm ngùi biết bao buồn vui. Một đời phong ba, một thời đã xa, ngậm ngùi biết bao Ông hội đồng làm sao mà mặt ông có thẹo dữ vậy? Hồi đó anh bị té xe đó đa. Tưởng anh chết rồi chứ. Đi thứ xe ngựa gì thiệt hiểm nghèo quá. Bẩm quan kinh lý, ông nhắm coi nhà của anh hội đồng được hay không? Được là sao? Nhà cửa rộng rãi, đồ đạc đẹp lắm. Dạ không, tôi muốn hỏi chuyện kia kìa. Ý bà muốn hỏi chuyện chi? Ông nghĩ vợ chồng anh thế nào? Hai vợ chồng là người giàu có, tuy là sống ở đồng ruộng nhưng mà tiếp khách tử tế lắm. Còn con gái nhỏ của ảnh, ông nghĩ thế nào? Tôi đâu dám nghĩ đến sự đó. Có lẽ nào đến nhà người ta tiếp đãi nồng hậu, rồi về lại dòm ngó con gái của người ta. Có hại chi đâu. Theo ý quan kinh lý thì con nhỏ đó có được hay không? Cô ấy dạng dĩ, không trắng, nhưng mà coi được. Nhất là cặp mắt cổ lanh lắm. Quan kinh lý coi thiệt là kỹ. Tôi ở chơi gần một ngày, cô ấy cứ ra vô trước mắt tôi hoài. Tự nhiên tôi thấy, chứ tôi đâu chú ý tới cổ. Tôi muốn làm mai cho quan kinh lý quá. Không biết ông có chịu hay không? Bà hỏi câu đó, tôi không dám trả lời. Sao vậy? Bởi vì việc đó hệ trọng. Tôi trả lời bất tử, vậy sao được? Bẩm quan kinh lý, bữa nay tôi xin tỏ thiệt với quan kinh lý. Vợ chồng tôi muốn quan kinh lý thấy con nhỏ đó, nên tọc mạch nói cho anh hai chị hai tôi mời quan kinh lý ra nhà chơi đó. Trời ơi, vậy mà ông chủ không thèm nói trước cho tôi biết chứ. Nói trước làm chi? Để tự nhiên cho ông coi chứ. Nói cho ông biết trước sợ mắc cỡ.
Hai ông bà báo hại tôi mang lỗi nhiều quá. Có lỗi chỗ nào đâu. Lỗi với cha má tôi nhiều lắm. Sao vậy? Việc vợ chồng là việc trọng. Đạo làm con phải để cho cha mẹ định. Hôm nay mà tôi đi coi vợ, tôi không thưa cho cha má tôi hay, là sái nghĩa quá. Việc này thiệt, tôi ăn năn không biết chừng nào cho hết. Mình chọn lựa vừa con mắt của mình, rồi mình thưa cho cha mẹ hay. Đặng cha mẹ đi nói mà cưới cho mình. Làm như vậy có lỗi gì đâu. Sao lại không có lỗi? Chớ chi tôi gặp ngoài đường, hay là tình cờ tới nhà chơi mà ngó thấy, thì chẳng nói làm gì. Phải chi hai ông bà nói trước cho tôi biết, đặng tôi thưa chuyện cho cha mẹ tôi hay. Như cha mẹ tôi bằng lòng thì dắt tôi đi coi. Làm như vậy thì mới đúng lễ nghĩa. Quan kinh lý nói như vậy thì phải lắm. Bây giờ quan kinh lý gửi thơ cho ông bà dưới nhà, mà thưa chuyện là được rồi. Dạ, ông đi tới tối ông mới về. Ông kinh lý vui vẻ, mà ý ổng kín đáo lắm đà. Hôm nay ông chủ có dò hỏi hết sức. Tôi cũng có hỏi ổng nữa, mà ổng không chịu nói coi ổng chấm con Thục hay không. Để thủng thẳng đợi ít ngày nữa coi. Đồ làm phách. Cha chả, đụng vô con nhỏ tôi cũng như chuột rớt ở trong hũ nếp. Khéo làm bộ. Ấy, chị đừng nóng mà hư việc. Ổng không có chê con Thục, ổng khen tướng mạo nó chứ. Xong người học giỏi, người ta dè dặt biết hôn. Ổng nói để ổng thưa lại với cha mẹ ổng. Vậy để đợi ít ngày nữa coi cha mẹ ổng tính làm sao. Chớ gả con mà chị gấp quá là sao được. Nhất là muốn con mình là bà kinh lý thì phải chậm chậm mà tính chứ. Nói chuyện mà nghe vậy thôi, chứ có gấp chi đâu. Chị để tôi lo cho, bề nào tôi gả con Thục cũng được mà. Tôi thấy tánh ý quan kinh lý, sao tôi thương quá. Vợ chồng tôi cũng thương nên mới chịu gả, chứ bộ tôi mê chức kinh lý đó hay sao. Hổm rại tôi tính hãy chồng đi cưới con Thục rồi, tôi mua một chiếc xe hơi, tôi cho hai vợ chồng nó đi chơi. Chà chả. Chị nói quan kinh lý cưới con Thục, rồi chị mua xe hơi cho nó lận sao? Sao không dám? Có 2-3 ngàn bạc chứ bao nhiêu. Ê, họ nói 4-5 ngàn lận chứ. Mua xe lớn làm chi? Mua xe nhỏ nhỏ đủ cho hai vợ chồng nó đi thì thôi. Chị này cưng rể lớn dữ đà. Ruộng của anh và của chị đứng bộ tính chung hết thảy được bao nhiêu vậy chị? Ổng có tính thử một lần, ổng nói được 280 mấy mẫu đó, tôi không nhớ chắc. Nếu vậy thì ngày sau hai thằng rể của chị chia ra mỗi đứa cũng hơn 140 mẫu. Ý, thằng Kỉnh ai mà chia cho nó? Nó cũng là rể, chị không chia sao được. Ruộng đất của vợ chồng tôi, vợ chồng tôi muốn cho ai thì cho, không muốn cho thì thôi, ai mà cản được cô. Chị nói như vậy con Diệu nó làm giặc chứ. Con cũng đồng con, mà nó là con lớn nữa, chị cắt phần ăn của nó sao được. Chia cho nó, để chồng nó bán mà đánh me chứ chia làm gì. Tôi mới tính với ổng hồi hôm, tôi nhất định ngày sau tôi cho con Diệu chút đỉnh, đủ nuôi con nó mà thôi. Còn bao nhiêu tôi cho hết vợ chồng con Thục. Nếu vậy quan kinh lý cưới con Thục thì ổng no lắm. Vậy chứ cô không biết tánh ý của tôi hay sao? Hễ tôi thương ai thì người đó ăn ngập mặt, mà hễ tôi ghét ai
thì người đó phải tàn mà. Nếu ông kinh lý biết như vậy, chắc ông ưa lắm. Có chuyện gì mà chú nhắn vợ chồng tôi qua gấp vậy? Tôi mới vừa nhận được thơ thằng Hai gửi về. Việc nhà tôi rối lắm anh hai chị Hai ơi. Cháu làm ơn đọc lại lá thơ lần nữa. Hôm nay con viết thư này gửi cho cha với má là vì con có một việc riêng cần phải tỏ cho cha má hay. Số là từ ngày con lên ở tại làng Vĩnh Lợi, con có quen với vợ chồng Hương chủ Khanh. Bà chủ Khanh là con của ông cai tổng Hiếu. Bà còn người con cả là ông hội đồng Nghĩa. Có 2 người con gái. Người lớn đã có chồng rồi, còn người nhỏ mới 17 tuổi chưa chồng. Bà chủ Khanh thấy con chưa vợ nên bà muốn làm mai cháu của bà là cô 17 tuổi đó cho con. Con thưa thiệt với cha má, con đã ngó thấy cô nọ rồi. Còn vợ chồng thầy hội đồng Nghĩa muốn gả con. Hễ con cưới vợ rồi thì mua xe hơi cho con, và ngày sau sẽ để sự nghiệp lại cho con. Không phải con nghe nói mua xe hơi hay là gia tài đó mà ham. Nhưng mà con nghĩ vợ chồng thầy hội đồng Nghĩa là người giàu có tử tế. Còn người con gái ấy con coi cũng xứng với con. Bởi vậy con nghĩ nếu cưới vợ chỗ này thì không lẽ con đến nỗi vô phước. Tuy vậy mà áo mặc sao qua khỏi đầu, bề nào con cũng chờ lệnh cha với má. Con xin cha má nghĩ coi như được thì con mời cha má lên trên này ở chơi ít bữa, đặng định cuộc tóc tơi cho con. Còn như cha má không bằng lòng thì cũng xin trả lời cho con biết. Sau chót con kính dâng cha má 4 chữ: Khương Ninh Phước Thọ. Kính thơ con Võ Văn Hai. Cảm ơn cha. Dạ thưa bà con về. Thưa ông con về. Vợ chồng tôi vui vẻ hơn 20 năm rồi. Bây giờ trời biểu chịu buồn rầu thì phải chịu, chứ chạy đâu cho khỏi. Mình tính giấu nhẹm việc xưa, bây giờ trời biểu đem ra
thì phải dưng, chứ cãi làm sao cho được. Ủa, nếu vậy thì ngộ lắm chứ. Có gì đâu mà rối. Hồi nào họ quỷ bạc nó, bây giờ mình cho nó lộn vào nhà họ chơi. Phải rồi. Quan tình lý thấy cái hội đồng mời anh uống người anh. Mời chị ăn bánh, mời chị ăn bánh. Dạ mời chị Năm dùng trầu, dạ mời anh hai chị hai, dạ mời miếng trầu. Con nó gửi thư như vậy, má nó liệu làm sao? Tôi biết nói thế nào bây giờ. Mình liệu sao phải thì thôi. Nhưng mà tôi xin mình đừng có nghe lời anh chị hai. Tôi biết lắm chứ. Từ sáng giờ tôi suy nghĩ gần bể trí khôn. Nếu cứ để cho anh em một cha mà lấy nhau, tội ác đó to lắm bà. Còn nếu nói thiệt thì còn gì tình con thương cha, còn gì sự con kính trọng mẹ. Không biết vợ chồng mình có tội lỗi gì không mà gia đạo lại rắc rối như vậy. Thà là tôi chịu hổ thẹn với con, chứ tôi không nỡ để con mang tội loạn luân. Má nó nghĩ vậy phải lắm. Tôi cũng vậy. Thà là tôi mất con, chứ để anh lấy em sao được. Vả lại con nó có hiếu lắm. Mình nên lên trển khuyên can, hy vọng cản nó được, mà không phải nói đến chuyện xưa. Bề nào mình cũng phải lên đó cho giáp mặt, chứ gửi thơ không có tiện. Nhưng mà tôi đi khó lắm. Tôi muốn mình đi một mình. Phải đi cho đủ mặt vợ chồng chứ. Không phải tôi sợ thất công, mà sợ lên đó bể chuyện rầm lên, tôi hổ thẹn với con. Tôi chịu không nổi. Má nó nói như vậy thì tôi đi một mình.
cháu biết làm sao. Sáng mai mình mướn xe hơi đi vài ba bữa rồi về. Tốn hao có bao nhiêu đâu mà hà tiện. Chào cha. Chào con Mợ. Ở trong nhìn ra con thấy ngờ ngợ không dám tin. Không ngờ cha con Mợ lên bất thình lình quá. Sao má cũng lên chơi vậy cha? Má con ể mình nên không lên được. Ôi, nhức đầu số mũi chút đỉnh thì hết. Không sao đâu. Cháu đừng có bận tâm. Con ở nhà việc lôi thôi quá. Để con biểu bày trẻ mua đồ sửa soạn dọn cơm cho cha với con Mợ ăn. Khỏi. Cha không ăn đâu. Cha đi thẳng vô đây. Đặng rước con ra ngoài làng Bình Phú Tây chơi. Ra ngoài sẽ ăn cơm luôn. Ra ngoài nhà ai? Cha có quen ai ở đó vậy? Mợ có người em ở ngoài. Vậy sao? Trời ơi, sao mà nào giờ Mợ không nói cho cháu biết? Ôi, thằng em của mợ nó nghèo, nói cho cháu biết chi. Bà con mà, nghèo giàu cái nỗi gì. Thôi, cháu sửa soạn đặng đi. Chờ đây nói chuyện gì được. Chiều nay em chủ làng mời cháu ăn cơm. Vậy ha? Cháu hẹn lỡ rồi. Để cháu viết ít chữ từ chối rồi hãy đi. Ba Rạng ơi. Bà ơi. Gì vậy ông? Chị Hai lên kìa. Ủa vậy hả? Chị Hai. Trời Cậu ơi. chị Hai. Chị Hai. Trời Vợ của em á chị Hai. Dạ. Mợ ba. Chị Hai. Chào Dữ ba. không? Đi 20 năm mới chịu về thăm đó. Sắp nhỏ với khỏe hết hả chị? Ủa anh Hai không có về chơi hả chị? Không khá dữ ha. Ông đang lui cui ngoài xe. Lục mớ khô cho tụi bay. Vậy hả? Còn thầy này là ai? Con của con Tư đó đa. Dạ. Té ra là mông Sự Hai đây hả? Dữ hồn. Bây giờ lớn đại ha. Nó đi học. Bây giờ là làm quan kinh lý. Ở trong chợ Dòng á. Đo đất xưa rày. Tốt quá bà ha. Vậy sao? Tôi có nghe quan kinh lý xuống đo đất ở đây. Thì đó. Mà tôi đâu có về làm mông Sự Hai đây đâu. Bất nhân quá. Sao không gửi thơ báo cho tôi hay? Mày, tao có biết miếng chữ nào đâu viết thơ cho mày. Thôi vô nhà. Vô nhà chị Hai. Vậy, vô đây. Bà. Hả? Bà xuống bếp á, bà sai mấy đứa nhỏ bắt gà làm cơm cho cả nhà ăn. Rồi. Phải đa. Không ăn á là không có sức đặng kể chuyện cho vợ chồng mày nghe đâu. Dạ. Tao xuống bếp với vợ mày. Dạ. Đi chị. Mời ngồi. Con để đổ trong buồng á con. Dạ. Đi chị ha. Nhà cửa cũng khang trang quá chứ. Dạ. Lâu lắm rồi mình không có dịp gặp lại nhau. Gặp lại tôi mừng quá. Còn anh lúc rày sao? Tôi thì không có giàu có gì, nhưng được cái tiếng á là có ăn. Nhờ biết ba cái chữ quốc ngữ nên được làng cử làm hương chức. Rồi lần tôi lên hương giáo. Nhưng mà tôi nghĩ là mấy năm nay rồi. Uống đi chú. Còn chú Ba Cam dạo này... Ba Cam hả? Nó vẫn ở Sài Gòn. Tôi kêu nó về ở dưới này cho yên ổn tuổi già, mà nó không nghe. Thằng Hai cũng cho tôi biết là nó có xuống thăm, nhưng mà không có gặp. Nhắc tới chú Ba là tôi nhớ tới chuyện cũ. Chú ấy xử thiệt là đúng mà nghe. Mấy cái vết dao từ hồi đó cho tới bây giờ đã 20 năm
mà thẹo vẫn còn. Anh em mình lâu dữ rồi mới ngồi lại ăn với cho nhau no nha. nghe con. Dạ. Cảm ơn mợ. Nè, nhâm nhi chút cho nó ấm bụng ha. Ăn mạnh lên chị. Được rồi, mợ cứ để tôi tự nhiên. Trong nhà không à. Uống đi này. Tôi về đây trước thăm anh chị. Sao nói chuyện riêng với con tôi một chút? Được. Dượng muốn nói chuyện với quan kinh lý á, Dượng cứ việc nói. Nhà tôi thì cũng như nhà của Dượng. Đừng có ngại ngùng gì hết á. Dạ. Nè con, sợ con trông cha với cậu mợ lật đật lên đây. Chuyện con nói đó, cha với má liệu không được. Cưới vợ xa xôi quá không tiện. Giả lại cha với má đã cưới con thầy Ban Biện ở Cà Mau cho con rồi. Con có thưa với cha mẹ là việc cưới xin, cha mẹ định đâu con cũng chịu hết. Cha mẹ chơi trên này xa xôi, con cũng không dám cãi. Nhưng con nghĩ đời nay dưới sông thì có tàu bè, trên bờ có xe hơi xe lửa. Con nghĩ không có chỗ nào xa hết. Hơn nữa chỗ này người ta thương con lắm. Mà con thấy cô đó cũng xứng với con nữa. Không được đâu. Con phải nghe lời cha mẹ. Thưa cha, cha với má biểu chết, con cũng vâng lời. Nhưng con không hiểu tại làm sao cha với má chưa biết chuyện nhà, chưa thấy mặt người ta, mà cha với má lại nói không được. Là tại vì cha với má con muốn cưới dâu ở Cà Mau cho gần, chứ có tại làm sao đâu. Đám cưới ai cũng vậy. Hễ cưới rồi thì con dắt đi, chứ có ở nhà đâu mà cha với má lựa gần chơi xa. Ý má con muốn làm xui với mình cho dễ. Thì ở trển người ta cũng dễ lắm, người ta không cần lễ vật chi hết. Tại sao con muốn cưới vợ ở chỗ đó dữ vậy? Thưa cha, con xin thưa thiệt với cha, vì con thấy tánh tình vợ chồng ông hội đồng, con mến. Mà con thấy cô nọ, con cũng thương lỡ rồi. Thưa cha, con không về vì con làm phiền lòng cha. Con xin cúi đầu, xin cha tha lỗi cho con. Nói ha. Cháu à, cha cháu bày đặt chuyện như vậy thôi, chứ không có con ban con biện nào hết. Mợ nè, là mợ biết rõ vợ chồng thì hội đồng nghĩa lắm mà. Cháu cứ đòi riết là cha cháu phải
Thưa cha, nếu cha với má không muốn thì thôi, con cưới người khác, chứ con không nỡ để cho cha với má vì con mà buồn. Nhưng mà con nghĩ chắc tại duyên cớ gì đây, nên cha với má không chịu cưới con gái của thầy hội đồng cho con. Con đã nên người rồi. Nếu có chuyện chi, xin cha nói cho con hiểu, chớ cha giấu con mà buồn. Con làm sao vui được. Nếu cha có sự chi mà giấu con, ấy là vì cha thương con, chứ không có ý gì khác. Cha nói như vậy, con càng muốn năn nỉ cha nói cho con biết thêm. Sự cha giấu con có can hệ đến danh giá nhiều người, nên không cho phép cha nói. Xin cha cho biết người nào cho phép, để con tìm đến mà hỏi. Chứ để như vậy con chịu không nổi. Má con mới cho phép nói. Má con ở dưới nhà, làm sao về dưới bây giờ mà hỏi cho được. Cậu hai đây cũng như mẹ. Cậu biết gì, cậu làm phước nói lại giùm cho cháu hiểu. Chuyện xưa nếu nói ra chỉ thêm buồn mà thôi. Cháu đã lớn rồi, giàu buồn giàu vui cũng không hại gì. Buồn mà hiểu chuyện thì cũng chẳng sao, chứ buồn mà không hiểu chuyện thì chịu sao nổi. Bây giờ cháu muốn biết. Thôi thì để cậu nói phức cho cháu nghe. Tuy cha dốt nát, song cũng biết phải trái như ai. Ngày cha nói cưới má con, thì má con vì con nên còn e ngại. Cha có hứa, con không có cha thì cha thế làm cha. Ngày con lớn khôn, cha định nói hết căn nguyên cho con, thì má con khóc lóc, sợ con biết chuyện xưa thì không còn thương yêu và kính trọng má con. Cha vì tình mẫu tử của con mà nín luôn. Cha không về, trời không muốn cho gia đình thảnh thơi, nên mới khiến có cuộc hôn nhân này. Được thơ con, cha với má hết hồn hết vía, không biết liệu lẽ nào. Nói thiệt cho con biết thì bối rối đạo nhà. Còn nếu theo ý con
thì mang tội đại ác, là bắt con phải loạn luân. Má con không lên là sợ hổ mặt, chứ không ốm đau chi hết. Thôi, khuya rồi. Để cha kêu sắp nhỏ đưa con về. Đêm nay cha ngủ ở đây. Dạ chào quan kinh lý. Dạ, nghe nói có ông ở dưới nhà lên, nên vợ chồng tôi lật đật qua thăm, rồi mời về nhà tôi nghỉ cho tiện. Ông bà đi đâu mà không thấy vậy? Thưa, không có má tôi lên. Chỉ có cha tôi và cậu Mơ Hai. Cha tôi dắt ra ngoài Bình Phú Tây chơi rồi. Vậy à? Mời ông bà ngồi. Dạ. Ông ở dưới nhà lên. Vậy quan kinh lý có thưa lại việc với ông hay chưa? Dạ thưa, có thưa rồi. Ông quyết định thế nào? Ông có tính bữa nào ra nhà anh hội đồng chơi, đặng thấy mặt con nhỏ không? Thưa, không được. Ủa, sao vậy? Thưa, cha tôi nói má tôi đã hứa làm xui với thầy ban biện ở Cà Mau rồi. Bất nhân dữ không? Làm lỡ dở công chuyện hết. Mấy làng gần đây họ đã biết hết trội rồi. Nếu mà việc không thành thì anh chị hai tôi mang tiếng biết chừng nào. Mà vợ chồng tôi cũng mắc cỡ với họ nữa. Báo hại quá. Hai ông bà thương tôi thiệt, tôi mang ơn nhiều lắm. Nhưng việc không thành, lỗi tại trời. Xin hai ông bà thứ lỗi giùm. Vậy mới thấy căn duyên là do trời định. Có người gần tới ngày cưới, rồi trời khiến tự nhiên phải xa nhau. Con nhỏ hay việc này chắc nó rầu lắm. Coi bộ nó thương quan kinh lý quá. Biết làm sao bây giờ? Vậy chứ quan kinh lý thưa với ông, hồi ở dưới cưới trên này không được hay sao? Sao cho được? Quan kinh lý nói là đã lỡ thương con nhỏ này rồi, sao lại không được? Tôi đâu dám vậy. Làm con cái phải để cho cha mẹ định đôi bạn. Chứ hồi ban sơ tôi có nói với bà rồi. Bộ bà quên hay sao? Thôi, việc thành hay không thành cũng vậy. Bề nào tôi cũng mời ông thân và cậu mợ quan kinh lý đến nhà tôi chơi cho biết. Chừng nào ông ấy trở lại đây? Thưa, cha tôi không nói. Tôi sợ không về đây nữa. Sáng mai ông ra nhà Hương giáo rạng, làm quen với khách Bạc Liêu, rồi mời vô nhà chơi. Đặng tôi dò hỏi sự tình như thế nào. Tôi là người
Ít lời. Công việc đó tôi làm không được đâu. Vậy để tôi đi một mình. Không biết phải nhà ông Hương giáo ở đây hay không? Dạ thưa phải, nhà tôi. Không biết bà ở đâu lại? Tôi là vợ Hương chủ Khanh, ở trong chợ Dòng. Tôi nghe quan kinh lý nói ông thân của ngài ở dưới Bạc Liêu lên, nên tôi kiếm đặng thăm cho biết. Té ra cô là cô ba, con của bà Cai mà. Mời cô ba ngồi. Ông biết tôi hay sao? Thưa, tôi biết rõ lắm. Mà cô cũng biết tôi nữa chứ. Tại lâu quá nên cô quên. Ông nói kỳ dữ không? Dạ. Tôi nói thiệt mà. Cô nhớ lại coi. Cách đây 20 năm về trước, cô đến hỏi thăm vợ chồng tôi. Nhà tôi ở phía sau nhà này đây. Lúc đó con tôi đang chơi trước cửa. Cô đến bồng nó, rồi xin nó làm con nuôi. Cô quên rồi hay sao? Ui, té ra quan kinh lý là con của Con của tôi. Hồi đó cô định cho vợ chồng tôi 200-300 đồng gì đó, để tôi đưa thằng nhỏ cho cô nuôi. Cô nhớ không? Té ra quan kinh lý là con của Lựu hay sao? Thưa phải. Con của Tư Lựu ở đập ông Canh. Kêu cai tuần bưởi bằng câu ruột. Cha với cậu mợ về dưới mạnh giỏi. Con kính lời thăm má con. Xin cha làm ơn nói giùm má con đừng có buồn. Lâu lâu con sẽ xin phép về thăm cha má. Thôi mợ về ha. Dạ. Cha về nghe con. Cậu Dạ. về nha. Cô có nghe ông bà già của quan kinh lý trả lời chưa vậy cô ba? Ở dưới Bạc Liêu họ có lên. Có lên hay sao? Lên đủ hai ông bà hả? Không có. Lên có một mình cha của quan kinh lý. Bộ đừng xa quá, bà đi không được chứ gì. Cô tính chừng nào mượn ra nhà? Ổng về mất rồi. Mời cái giống gì? Ủa? Sao vậy? Ổng lên. Ổng nói với quan kinh lý rằng ổng cưới con Ban Biện ở dưới Cà Mau cho quan kinh lý rồi. Hả? Bậy dữ không? Mình thương ổng, cha mẹ ổng không hay, đi nói vợ khác cho ổng thì thôi, có cận gì đâu. Còn cháu Thục, cháu đừng lo, thiếu gì chỗ tử tế hơn. Gả cho quan kinh lý không được á, thì gả cho Trường Tiền cho thầy thuốc. Cũng biết chừng gả cho quan huyện phủ nữa à. Đời này có tiền, lo gì ế chồng.
Không phải mình sợ con mình ế chồng, nhưng họ làm vậy là bẻ mặt mình. Nếu họ không đánh tiếng thì sao không nói ngay từ đầu, đợi đến bây giờ kiếm chuyện mà nói. Không phải tại quan kinh lý đâu chị hai, tại ông bà già của ổng chứ. Nếu ông chịu con Thục, ông không chịu đâu hết, làm sao ép ông được. Vợ chồng tôi thấy người tánh dễ thương nó mới chịu, chứ ham giàu sang gì. Thiên hạ đời nay thấy dễ ghét quá. Chắc là người ta nghe ban biện nào đó ở dưới giàu lắm nên bê bỏ con Thục chứ gì. Tại cha mẹ ổng, chứ ổng có thấy ai đâu mà chắc ổng ham giàu. Ôi gả con đi xa, nghĩ lại thì tôi cũng ngán. Ổng chê tôi cũng cầu à. Mình ít con ít cháu, tìm chỗ nào gần mà gả, đặng đi thăm nom cho nó dễ. Thôi đừng có buồn nữa con, để má lo. Gì vậy bà? Khốn nạn quá cái thứ đồ làm phách. Có chuyện gì vậy? Thì chuyện ông kinh lý đó chứ chuyện gì. Để rồi coi ta gả con Thục coi bằng 10 nó hay không. Cái thứ đồ tức chết đi được à. Chuyện ra làm sao? Nó ra nhà mình đãi nó ăn uống no say, lại chịu gả con gái cho nó nữa. Rồi biểu nó viết thơ mời cha mẹ nó lên. Thằng cha già nó lên nói sao không biết. Rồi bây giờ nó nói đã chọn vợ cho nó Cà Mau. Con phải quân khốn nạn không? Người ta chơi con mình thì thôi, la lối ôm sòm chi vậy? Tại cha mẹ người ta lỡ nói vợ rồi, trách làm sao được. Thì hồi đó đừng có nói bướng. Ai xúi dục mà nó lăng xăng, làm cho thiên hạ hay hết. Lăng xăng là tại mình, chứ ổng nói giống gì đâu. Khéo nói dữ không? Tôi biết mà. Mình thấy tôi muốn gả con Thục cho chỗ ông nọ ông kia tử tế, mình ghét lắm. Mình muốn tự mình gả con cho cái thứ bài bạc rượu chèn như chồng con Diệu á. Mình mới vừa lòng. Cô tỉnh rồi hả? Ăn miếng cháo đi. Cô không ăn gì từ sáng tới tối vậy rồi. Mọi người lo lắm. Ông ơi! Phải gọi doctor thôi. Dạ. Con làm như vậy là đúng lắm. Hơn nữa, cha má con cũng đã lớn tuổi rồi. Có con gần gũi để an ủi phần nào. Theo cậu á, chuyện cũ đã qua rồi, không nên nhắc lại làm gì cho đau lòng và gây khó xử thêm. Còn với con gái ông hội đồng, dù có tránh mặt, con cũng phải viết thơ, nói rõ cho nó tường, chứ đừng để nó ôm hận.
Con ráng gượng ăn chút cháo rồi uống miếng thuốc đi. Đã mấy ngày rồi con không chịu ăn gì hết. Tội nghiệp con tôi quá. Thiệt khổ ghê gì đó. Nè, mình đón con mà khóc thì kỳ lắm. Phải vui vẻ thì con mới mừng chứ. Trong thơ, thằng Hai còn cho biết nó đã rủ được cậu ba về Bạc Liêu chơi nữa. Vậy anh Hai, anh vô có việc chi mà đêm khuya khoắt dữ vậy? Con Thục đau nhiều quá, sợ không xong. Ủa nó đau làm sao đó? Đau từ hôm nào? Hôm nó đi với má nó vô trong này, về đau liền. Nằm liệt mấy bữa nay, có dậy được đâu. Bất nhân dữ không? Sao không hút thuốc cho nó uống? Có chứ, nhưng nó có chịu ăn uống gì đâu. Hôm nay thầy thuốc chạy, ổng nói nó có tâm bệnh, sợ để về hoài sẽ cứu không có nổi. Tâm bệnh là gì? Tôi chắc quan kinh lý Hai gạt, không chịu cưới nên nó phiền mà sinh bệnh chứ gì. Bởi vậy ma nó biểu tôi cho cô hay, rồi cậy cô nói dùm với quan kinh lý, xin ổng nghĩ tình mà thương con Thục. Ổng mà chịu cưới nó, có lẽ nó mới mạnh được. Cô làm ơn nói dùm cho cháu nó, chỉ có phương đó thì mới cứu nó được. Không được đâu. Sao vậy? Nếu ông kinh lý không chịu đi thì ông ác lắm. Ông báo hại con nhỏ đau như vậy mà ông không nghĩ lại thì ông giết nó chứ gì. Anh biết quan kinh lý là con ai không? Mà anh biểu tôi ép cưới. Còn ai cũng mặc kệ. Sáng mai tôi phải gặp ông ta để hỏi cho ra lẽ. Anh Hai! Anh Hai! Té ra anh là anh Hai Cư trước ở đập ông Canh à. Đã biết vậy rồi, ông không nên bảo tôi cho thằng Hai cưới con ông được. Sao lại không? Ông là hương sư thì tôi cũng là ông hội đồng. Ruộng đất ông cò ba thẳng cánh thì đất tôi cũng vài trăm mẫu. Hơn nữa, hai đứa lại thương nhau. Nhưng ông biết quan kinh lý là con của ai không? Thì là con của ông chứ ai. Nhưng ông biết ai là người đã sinh ra quan kinh lý không? Thì là vợ của ông chứ ai. Vợ của tôi? Ừ. Là ai? Là người sinh ra quan kinh lý. Ông khéo hỏi giỡn không? Tôi không giỡn đâu. Mẹ của quan kinh lý chính là ai? Là tôi.
cha mẹ cũng quan kinh lý hai. Thưa ông, bà bảo con tìm ông báo cho ông biết là cô Tư đã chở đi cấp cứu. Sao? Nói cái gì? Cô Tư đã dùng dao cắt mạch máu tự tử rồi. Ông ơi! Ông! Cảm ơn ông bà đã đưa tôi ra. Giờ tôi xin tạm biệt ông bà để về Bạc Liêu. Nếu khi gặp ông hội đồng, xin ông bà làm ơn nói giùm. Tôi kính lời tạ ơn ông bà hội đồng đã có lòng chiếu cố đến tôi. Hôm trước tôi ra nhà Hương Giáo Rạng, có gặp ông già của ông. Tôi đã hiểu được tại sao ông ta không chịu làm xuôi với anh hội đồng. Bây giờ xin ông hãy lấy lòng thiệt tình mà nói cho tôi biết, ông có hiểu cội rễ của ông hay chưa? Bà hỏi thiệt khó cho tôi trả lời quá. Bà hỏi chi vậy? Ấy, tôi muốn biết một chút. Quan kinh lý trả lời đi, rồi tôi sẽ nói chuyện cho mà nghe. Tôi không hiểu chuyện chi hết, mà tôi cũng xin bà đừng nói chuyện chi hết. Thôi xin chào ông bà, tôi về. Khoan đã, xin quan kinh lý nán lại cho tôi nói vài lời. Anh hội đồng cũng biết rồi, anh nghĩ lại. Xin bà tỏ lại giùm với ông hội đồng rằng tôi kính ông như cha của tôi vậy. Ngặt tôi thương má tôi trọng cha tôi lắm, nên tôi không muốn nghe, không muốn hầu chuyện chi hết. Nếu trách thì tôi cam chịu, nhưng mà tôi chắc tôi không có lỗi trong việc này. Gần nhau thì càng thêm hổ thẹn, chứ không ích gì. Thôi, tôi xin cứu ông bà tôi đi. Chào ông hội đồng. Tôi đi.
Trời ơi.